Cuộc sống gia đình của Triệu Lệ Dĩnh sau khi ly hôn bị tiết lộ, hàn gắn thực sự như chị em nhà bên. Triệu Lệ Dĩnh 37 tuổi đã trở thành ngôi sao hàng đầu sôi động nhất trong các ngõ hẻm, từ một nữ chiến binh cầm kiếm đến một chị hàng xóm ăn hạt dưa. Cô nhét những chiếc cúp vào tủ đồ, nhưng lại nấu bài hát măng hầm vào cuộc sống của mình. Khi ngành công nghiệp đang tranh cãi về mức trần 35 tuổi đối với các nữ diễn viên, cô đã hầm sự lo lắng của mình thành món súp củ cải đường và định nghĩa lại nhân vật nữ chính bằng áo len mèo hoang và lời khuyên nuôi dạy con ở chợ rau. Không phải là một người mạnh mẽ đè bẹp tất cả mọi người, mà là một người khôn ngoan sống một cuộc sống sôi động. Trong khi những chiếc lá sung trong những con hẻm cổ ở Thượng Hải xao xạc, Triệu Lệ Dĩnh đang ngồi xổm trên ban công tưới nước cho cây bạc hà. Mang đôi giày vải lấm lem và quần dài sắn lên, nữ anh hùng vừa cưỡi kiếm vừa đi trên mây trong Phượng Hoàng du hành, giờ đây trông giống cô, gái nhà bên đang ăn hạt dưa bên dây phơi đồ trong hẻm hơn. Máy quay lướt qua tấm thảm tập yoga cong vênh trên sàn nhà và những cây mọng nước héo úa trên bệ cửa sổ, và loạt bình luận ngay lập tức bị phá vỡ và lấp đầy màn hình bằng các bình luận. Hóa ra nữ diễn viên hàng đầu 37 tuổi này có cuộc sống sống động hơn nhiều so với các thuật ngữ tìm kiếm phổ biến. Tôi nhớ trong tiệc mừng phim Hoa Du Ký năm 2015, khi một phóng viên hỏi cô làm sao để cân bằng giữa sự nghiệp và gia đình, cô cười ngượng ngùng trong khi ôm chặt chiếc cúp. Tôi thậm chí còn không thể tự chăm sóc cho mình. Bây giờ, khi tiền lương của cô đã tăng gấp 20 lần, cô đã học được cách sử dụng dao nhà bếp khéo léo hơn tiền lương của mình. Mùi hạt tiêu thoang thoảng từ bếp đã tiết lộ bí mật. Vài ngày trước, cô đã đăng một bức ảnh lên mạng xã hội về món thịt lợn kho thất bại, với dầu bắn tung tóe vào chiếc váy lụa mới mua của cô, và chú thích, ở hiệp thứ 3 của cuộc chiến thịt, tôi đầu hàng. Nữ diễn viên này, người mặc trang phục ở nhà như một bộ đồ chiến đấu, gần đây đã khiến hàng loạt người trẻ chuyển đến Thượng Hải phải phá vỡ sự phòng thủ. Khi cô đang ăn bánh bao hấp tại một quán ăn sáng trong hẻm, chủ quầy bán bánh rán trong cùng khung hình còn lo lắng hơn cả cô, đừng chụp ảnh tôi, cô gái. Kết quả là, mọi người trong phần bình luận đều hét lên, anh bảo có thể dạy cách hái hành lá thái nhỏ trên sóng phát sóng trực tiếp không? Từ người mẫu trong ngành giải trí trong nước, thành chuyên gia trải nghiệm cuộc sống, cô đã hoàn thành quá trình chuyển đổi từ một thuật ngữ tìm kiếm phổ biến thành trải nghiệm thực tế chỉ trong 3 năm. Bức tranh về cuộc sống sau ly hôn không hề có những cảnh bi thương, nước mắt thường thấy trong các bộ phim truyền hình dài tập. Ngày thăm chồng cũ của cô đã biến thành buổi họp thể thao giữa phụ huynh và con cái ở trường mẫu giáo. Cô ngồi xổm bên lề, bế con trai nghiên cứu chế độ ăn dinh dưỡng cho trẻ em, rồi quay lại bấm like bài đăng trên Weibo của chồng cũ. Sự hiểu ngầm về không bao giờ gặp lại nhau nữa, này còn đàng hoàng hơn là chia tay đàng hoàng của một số người nổi tiếng. Một phóng viên đã theo dõi cô trong 3 tháng và phát hiện ra rằng cô luôn đi giày vải Barnett, hoạt hình khi đón và trả con, và túi bên cặp của cô nhét đầy bánh quy hình động vật sống động hơn bất kỳ hướng dẫn nuôi dạy con nào. Có một giai thoại đô thị được lưu truyền trong giới nhân viên văn phòng trong giới tài chính, Lục Gia Trùy. Vào lúc 7 giờ 30 sáng hàng ngày, chiếc Tesla màu trắng ngọc trai của Triệu Lệ Dĩnh sẽ đỗ ở cửa sau của một trường quốc tế đúng giờ. Cô ấy không bao giờ đeo kính râm che mặt. Thay vào đó, cô đeo kính chặn ánh sáng xanh để kiểm tra từng thông báo của nhóm phụ huynh và thỉnh thoảng thảo luận về việc phân loại rác với dì của chủ nhà. Có lần, khi được người hâm mộ nhận ra, cô vẫy tay trong khi cầm giỏ rau, đừng chụp ảnh nữa, con trai tôi bảo nhìn thấy máy ảnh là không chịu ăn rau. Sự chân thành vụng về này còn ấm lòng hơn cả một quảng cáo tinh tế. Những ghi chú đọc mà cô đăng tải gần đây đã gây ra nhiều cuộc tranh luận sôi nổi. Cuốn sổ tay ố vàng chứa đựng những chú thích từ trăm năm cô đơn, cùng với những bản đồ tư duy méo mó được vẽ ở những khoảng trống. Trang mới nhất có nội dung, từ bán hạ đã dạy tôi rằng ngay cả khi trồng khoai tây vào mùa đông, tôi cũng phải học cách chờ đợi làn gió xuân.
Điều này giải thích tại sao bà có thể nắm bắt chính xác sự mong manh của nữ doanh nhân trong Gió thổi ở Pielia. Những giờ phút dành để nghiên cứu báo cáo tài chính vào đêm khuya từ lâu đã trở thành sức bền trong xương và máu của bà. Những hình ảnh được ghi lại bởi camera giám sát của phòng tập thể dục thường được làm thành biểu tượng cảm xúc. Cô ấy, với mái tóc buộc cao, đang nâng tạ như thể đang cầm một cây kim thêu, và chiếc điện thoại di động lủng lẳng trên máy chạy bộ phát ra giọng nói của truyền thuyết về Chân Hoàn. Người hâm mộ nói đùa rằng tính kỷ luật của Ứng Bảo giống như Schrödinger, nhưng cô đã đăng báo cáo kiểm tra sức khỏe của mình để phản pháo. Cuối cùng thì cholesterol của tôi cũng đã lên đến 3 chữ số. Loại động lực tự hạ thấp bản thân này khiến mọi người muốn làm theo ngay lập tức hơn là chế độ ăn kiêng khắc nghiệt của các blogger về thể hình. Những khách hàng thường xuyên đến quán cà phê góc hẻm từ lâu đã quen với người phụ nữ bí ẩn này. Cô luôn ngồi ở chiếc bàn thứ 3 cạnh cửa sổ kéo dài từ sàn đến trần nhà, với một tờ Sunlian Life Weekly cũ trải ra trước mặt và một con mèo hoang mà cô nhặt được nằm trên đùi. Chủ cửa hàng tiết lộ, cô ấy đến đây vào thứ Tư hàng tuần để sửa quần áo, biến bộ sườn xám thành kiểu tạp dề. Triết lý sống nhai những thứ ngon lành và nuốt chúng chính xác giống như lựa chọn cuộc sống hiện tại của cô ấy. Vài ngày trước, một cuộc phỏng vấn với People đã tiết lộ một chi tiết gây sốc. Cô treo ban công những chiếc ô giấy dầu được sử dụng trong quá trình quay phim Knowing Your Destiny, và mỗi mép ô đều được buộc một tờ ghi chú kịch bản. Khi một phóng viên hỏi bà có nhớ phim Trường không, bà chạm vào lớp bột vàng phai trên chiếc ô của mình và mỉm cười. Bây giờ tôi thích nghe tiếng măng kho trong nồi hơn. Sự khôn ngoan khi biến những tấm huy chương sự nghiệp thành những bữa ăn bình thường đã khiến vô số bà mẹ phải rơi nước mắt khi làm việc trong bếp vào đêm khuya. Trong khi ngành công nghiệp vẫn đang tranh luận về giới hạn 35 tuổi đối với nữ diễn viên, cô đã trút hết nỗi lo lắng của mình vào món súp củ cải đường. Anh ấy đã chứng minh kỹ năng lưu trữ trong một chương trình tạp kỹ bằng cách nhét chiếc cúp vào nơi sâu nhất của tủ đựng đồ. Trong một buổi phát sóng trực tiếp, anh đã hướng dẫn cư dân mạng cách muối dưa chuột và phổ biến kiến thức về truy xuất nguồn gốc nông sản. Loại chuyển đổi này tinh tế và thầm lặng, tiên tiến hơn gấp 10 lần so với việc cố tình tạo dựng hình tượng nữ thần bất tử. Những lời khuyên nuôi dạy con của cô đã lan truyền rộng rãi trong giới phụ huynh ở Thượng Hải. Gần đây, cô không đăng ký cho con mình tham gia các lớp học Olympic toán, mà đưa chúng đến chợ rau để nghiên cứu các mẫu vảy cá. Cô ấy không mua nhà trong khu vực trường học, nhưng đã biên soạn lịch sử của con hẻm thành một trò chơi phá cấp. Một blogger về giáo dục đã rất đau lòng, đây là sự lãng phí tài nguyên. Nhưng cô đã đăng lại một bức ảnh cũ với chú thích, bố anh ấy đã chơi trốn tìm ở đây khi anh ấy còn nhỏ. Đứng dưới dây phơi đồ trong hẻm và nhìn cô ấy nhặt quần áo, bạn sẽ khám phá ra một số sự thật làm đảo lộn nhận thức của bạn. Những người được gọi là ngôi sao hàng đầu chỉ là những người bình thường biến cuộc sống thường ngày của họ thành nghệ thuật trình diễn. Khi cô ấy đan áo len cho những chú mèo hoang trên ban công, cách mà chiếc kính gọng vàng của cô trượt xuống chóp mũi trông gần với định nghĩa về một nhân vật nữ chính hơn bất kỳ hình ảnh thảm đỏ nào, không phải là một người mạnh mẽ có thể đè bẹp tất cả mọi người, mà là một người khôn ngoan sống một cuộc sống đầy nhiệt huyết. Khi màn đêm buông xuống trên mái hiên những ngôi nhà của người Sicuman, đèn trong nhà bà luôn bật muộn hơn những ngôi nhà khác. Đôi khi đó là hình bóng của một người đang theo dõi một bộ phim truyền hình Hồng Kông, đôi khi đó là hình ảnh chiếu của một người đang dạy con trai mình học bảng cửu chương, và thường xuyên hơn là ánh sáng vàng ấm áp của những trang sách đang lật dưới ánh đèn bàn. Tia sáng le lói này ẩn chứa bài học sinh tồn quý giá nhất của ngành giải trí trong nước. Những ngôi sao hàng đầu thực thụ không bao giờ cần phải sống dưới ánh đèn sân khấu.